Chào các bạn, hôm nay chúng ta cùng tô chú bọ cánh cam này với mình nhá. Mình sẽ tô chấm mi trên bọ cánh cam trước. Mình sẽ tô màu nâu. Bộ cánh cam mình sẽ tô màu đỏ. Vậy là mình đã tô xong rồi. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo nhé.